Bọn mình có một căn hộ có 3 phòng ngủ. Sáng đến thì nó sẽ có cái ánh sáng hắt vào rất là đẹp. Từ đây nó sẽ là một cái khoảng trời cực kỳ rộng. Ở bên này thì sẽ là cái khu vực mà mình để túi. Ở bên này thì sẽ là tủ quần áo của mình. Nói chung đây là một trong những cái đèn mà mình cực kỳ thích. Như vậy là ngày hôm nay thì mình đã hoàn thành xong cái công cuộc setup cái khu vực phòng làm việc này. Hello mọi người, hôm nay sẽ là một cái vlog rất đặc biệt. Tại vì là hình như chưa bao giờ mình quay cho mọi người về phòng làm việc của mình cả. Trước đấy thì bọn mình có chia sẻ với mọi người đấy là bọn mình có một căn hộ có 3 phòng ngủ. Tuy nhiên là bọn mình đã biến cái phòng ngủ thứ hai thành một cái phòng quần áo và nó kết hợp sẽ là một cái phòng làm việc của mình. Cái đợt vừa rồi khi mà sửa nhà ấy thì bọn mình không có sửa sang cái phòng này nhiều lắm. Bàn làm việc cũ của mình thì nó đã bị ọp ẹp quá rồi, cho nên là mình quyết định là mình thay sang cái bàn khác nó rộng hơn, nó có nhiều ngăn, nhiều công năng hơn. Căn phòng này thì nó nằm ngay sát ở bên cạnh khu phòng ngủ của mình và được ngăn cách bởi một cái rèm đây, mình không có làm cửa để cho nó thoáng ấy. Thì khi mà bước vào đây thì sẽ gần như là nhìn thấy bao quát được hết. Mọi người có thể nhìn thấy rằng đây chính là cái khu vực mà bọn mình dùng để làm phòng, để đồ quần áo các thứ. Và sẽ có một góc bàn làm việc của bọn mình ở đây. Từ căn phòng này thì mình sẽ nhìn thông ra được cái phòng ăn bếp cũng như là phòng khách ngoài kia. Đây là một cái mà mình cực kỳ thích. Tại vì là khi mà mình làm việc ở trong này hay là mình có hoạt động gì đấy ở trong này thì mình vẫn có thể mở rèm ra, mình quan sát mọi người xung quanh. Còn khi mà mình cần thay đồ thì mình kéo cái rèm này vào thôi. Nói chung là nếu mà mình mà có thay đồ thì mình cũng sẽ sang khu vực phòng ngủ mình thay. Còn ở bên này thì chủ yếu là mình sẽ trữ đồ thôi. Có một cái nữa thay đổi ở cái căn phòng này, đấy chính là cái ánh sáng. Ngay trước thì nó sẽ là một cái ánh sáng trắng hơn, nhưng mà đợt vừa rồi thay đèn cho cả nhà thì bọn mình cũng đã thay đèn hết cho cái khu vực này. Và đấy chỉ là hai cái duy nhất mà bọn mình có thay đổi trong cái lần sửa nhà vừa rồi. Ở bên này thì sẽ là cái khu vực mà mình để túi. Ở đây thì mình sẽ rất là nhiều những chiếc túi của mình, nhưng mà thực ra đây lại là những cái chiếc túi mà mình khá là ít sử dụng. Đây là rất là nhiều những cái món quà sinh nhật của chồng mình, rồi các dịp lễ chồng mình tặng mình. Nhưng mà thú thật với mọi người là những chiếc túi hiệu này thì thông thường mình sẽ chỉ dùng những cái dịp mà mình đi sự kiện hay gì đấy thôi. Còn bình thường thì mình khá là đơn giản. Hơi hối hận bởi vì mình đã làm tủ kính, tại vì là nhìn nó sẽ bị rối mắt cái khu vực này. Nhất là lúc mà mình ngồi đây mình làm việc thì mình cảm thấy là nó hơi bị rối cái khu vực mình làm việc. Cái khu vực mình làm việc thì mình càng ngày mình càng muốn là nó sẽ tối giản hơn để cho mà mình có thể tập trung được vào cái không gian làm việc của mình. Mình cũng sẽ có ý định là mình sẽ dán cái mặt kính này vào. Cái khu vực ở bên này thì sẽ là tủ quần áo của hai vợ chồng. Ở bên này thì sẽ là tủ quần áo của mình. Thì tủ quần áo của mình thì đây, bên này sẽ là những cái đồ mà mình hay mặc thường ngày thôi. Nó chưa được gọn gàng lắm nhá. Nhưng mà đây là tủ quần áo mà mình sẽ hay mặc thường ngày. Mình sẽ có những cái hộp như thế này để mà mình sắp xếp đồ. Mình thấy đây là một cái sự tiện lợi cực kỳ luôn. Mình sẽ phân chia hết tất cả những cái đồ quần ra quần, áo ra áo, mà váy ra váy ở trong cái tủ này. Bên này thì sẽ là bên mà để đựng những cái đồ mà phục vụ cho công việc của mình, quay chụp các thứ. Còn phía bên này thì thực ra là lúc đầu khi mà làm thì sẽ chỉ có cái hệ tủ này và những cái hệ tủ xung quanh này thôi. Tuy nhiên là về sau ấy thì mình có tìm được cái tủ này nó vừa lọt đúng cái khe này luôn. Thế nên là để không bỏ phí cái khe này ấy, thì mình đã cho cái tủ này vào đây. Ở đây thì nó sẽ có một cái mặt gương như này, thì trước khi đi ra ngoài mình có thể là kiểu check outfit của mình ở đây. Trên này thì sẽ có một ít đồ sách vở của mình vẫn còn. Ở trong cái tủ này thì mình sẽ đựng những cái món đồ như là nước hoa, rồi là những cái đồ nói chung là để chuẩn bị cho mình có thể là sau khi thay quần áo xong xuôi thì mình sẽ ra đây mình xịt nước hoa, rồi là mình đeo khuy cái áo hay là những cái dụng cụ cá nhân gì đó và mình sẽ đi ra khỏi phòng. Ngay từ ban đầu ấy thì mình không có tính toán đây sẽ là phòng làm việc, cho nên ngày xưa ấy, tủ sơ khai ấy, thì nó sẽ có một cái băng ghế ở đây để mà trong cái ý đồ của mình là sẽ có một cái băng ghế ở đây để mà mình có thể nằm đọc sách và nhìn ra ngoài kia. Nhưng mà sau này thì bọn mình tính là mình muốn làm phòng làm việc làm ở đây, cho nên là mình đã bỏ cái băng ghế đấy đi và thay vào. Nhưng mà lần này khi mà đổi sang một cái bàn làm việc mới ấy, thì mình đã làm cái kích thước của nó rộng hơn để có thể bỏ cái tủ ở bên cạnh đấy đi, và các cái ngăn kéo ở bên này thì sẽ có thể quay trở lại hoạt động bình thường được. Cái bàn này là một cái bàn mà mình đã vẽ và mình thiết kế. Nói chung là mình cũng sẽ tham khảo những cái bàn đã có sẵn thôi, nhưng mà mình sẽ thiết kế dựa trên cái nhu cầu của mình. Bây giờ mình sẽ cho mọi người xem cái bàn này nhé. Ngày trước cái bàn làm việc của mình nó là một cái bề mặt gỗ, nhưng mà mình phát hiện ra là trong cái quá trình mà mình sử dụng ý, thì bề mặt gỗ nó cũng rất là dễ bị chảy xước. Cho nên là lần này thì mình quyết định là mình sẽ làm bề mặt bằng kính. Cái này thì nó sẽ là một cái tấm kính cường lực, và mình có dặn là họ làm cho mình một cái tấm kính cường lực mà có cái độ trắng trong nhất. Thì đây,
cái này nó sẽ là kính cường lực chân như này, cho nên là nó rất là chắc chắn. Ở dưới thì mình sẽ đặt một cái khoảng cách như thế này. Lý do là bởi vì thường ấy ở trên bàn làm việc của mình thì nó sẽ cũng có hơi nhiều đồ một chút xíu, cho nên là mình muốn là mình sẽ có thêm một, gọi là có thêm một cái mặt bàn phụ ở dưới này. Ví dụ như là mình có thể để bàn phím này, hoặc là những cái món đồ mà tạm thời mình đang chưa dùng đến nhưng mà bắt buộc là trong lúc làm việc mình vẫn phải sử dụng đến liên tục ấy, thì mình sẽ cất nó ở dưới đây. Tí nữa mình sẽ sắp đồ vào thì mọi người có thể dễ hình dung hơn. Và ngoài ra thì nó sẽ có thêm một cái công năng, đấy là mình sẽ decor được ở dưới này. Ví dụ như là mình sẽ để một số những cái món đồ decor ở dưới này, thay vì việc là mình sẽ phải để ở trên mặt bàn thì mình sẽ để nó ở dưới này hơn. Cái bàn làm việc cũng mới về cho nên là mình cũng chưa sắp xếp gì nhiều. Ở trong này thì tí nữa mình sẽ sắp xếp lại mọi thứ. Nói chung là mình thay vì như trước đây thì cái bàn của mình nó chỉ là cái bàn có chân không thôi, thì bây giờ mình sẽ làm có các cái ngăn kéo như này. Thành ra là mình sẽ không cần một cái tủ ở bên cạnh nữa, và giải quyết được cái chỗ để đồ hơn rất là nhiều. Ví dụ như là sách vở rồi đồ dùng riêng các thứ thì mình sẽ cho hết ở dưới đây. Ngày trước thì ở đây sẽ có một cái đèn và mình rất thích cái đèn đấy. Tuy nhiên là khi mà sang cái bàn làm việc mới này thì mình thấy là nó không còn phù hợp nữa, cho nên là mình đã tháo ra và để sau này mình sẽ dùng vào một chỗ khác. Ở bên này thì sẽ có một cái rèm mành sáo như này, thì mình cũng vẫn rất là thích cái mành này, tại vì nó có thể thay đổi ánh sáng. Ví dụ như sáng đến thì nó sẽ có cái ánh sáng hắt vào rất là đẹp. Ở ngoài này thì sẽ là nhìn sang một khoảng trời đằng kia cũng rất là rộng, cho nên là mình khá là thích cái không gian này. Khi mà mình ngồi làm việc ở đây thì mình có thể nhìn thấy xa xa ở ngoài kia, mọi người nhìn thấy không, nó là sông Sài Gòn và có tàu thuyền đi lại này, xong rồi có cầu Đồng Nai này, khá là thích. Nhất là những cái hôm nào mà trời mưa ấy, thì nhìn từ đây nó sẽ là một cái khoảng trời cực kỳ rộng và nó làm cho mình cảm thấy rất là dễ chịu. Ở dưới này thì sẽ có thể nhìn thấy được xe cộ đi lại và cũng không bị ồn lắm. Mọi người thấy không, là cái cửa này nó có thể cách âm rất là tốt. Khi mà mình mở cửa ra ấy, thì gió từ hướng này là gió từ hướng sông vào, cho nên cái phòng này gần như là rất ít khi mình phải bật điều hòa. Nhưng mà mở ra mọi người có thể nghe thấy được tiếng ồn ở bên ngoài. Nhưng mà nếu mà mình đóng vào thì nó sẽ gần như là không nghe thấy tiếng gì, đúng không? Khi mà mình bắt đầu có cái bàn làm việc mới này ấy, thì trong dịp sinh nhật vừa rồi của mình 34 tuổi thì chồng mình với Cam đã tặng ngay một cái chiếc ghế làm việc mới. Thì thế là mình đã có thêm một cái chiếc ghế làm việc mới đấy để dùng luôn. Cái ghế làm việc này thì nó vừa khớp với cả cái chỗ khe hở như thế này, cho nên là mình thấy nó cũng khá là gọn gàng. Tuy nhiên là bố Kiên có nói với mình là nếu như mà vợ mà ngồi làm việc trong một cái thời gian dài ấy, thì cái ghế công thái học bao giờ nó cũng sẽ hỗ trợ cho cái cuộc sống của mình nó tốt hơn. Bây giờ thì bọn mình sẽ bắt đầu decor cái này. Đây là một cái đèn mà bố Kiên tặng mình trong dịp Noel, có tên là Pipistrello. Cái đèn này thì mình có thể điều chỉnh kích thước cao thấp tùy theo cái nhu cầu của mình. Nói chung đây là một trong những cái đèn mà mình cực kỳ thích. Khi mà có cái bàn mới này để vào thì mình thấy nó cực kỳ hợp lý. Thường khi mà buổi tối mình làm việc ấy thì mình sẽ thích trong một cái ánh sáng nó nhẹ nhẹ thôi, chứ mình không muốn là bật sáng trưng lên. Tại vì mình là một cô gái rất là thích chill, cho nên là mình sẽ set up cái đèn làm sao để mà khi mà mình để những cái ánh đèn của ánh sáng decor này nhưng mà nó vẫn đủ sáng để cho mình làm việc. Ở trên cái mảng tường bên cạnh tủ như lúc đầu mình có nói với mọi người ấy, thì mình sẽ treo một cái giá cây xinh lên đây. Thực ra là mình muốn mua một cái cây thật cơ, nhưng mà mình vẫn chưa tìm được một cái cây nào mà nó có cái lại có cái sao nhỉ, nó có cái cây leo mà nó dài tầm từng này ấy. Cho nên là hiện tại thì mình vẫn đang để một cái cây dài ở đây và có một cái đồng hồ. Tại vì là mọi thứ ở dưới này thì nó đã là màu khá là đơn sắc rồi, cho nên là cái đồng hồ này thì mình muốn nó có một điểm nhấn một chút xíu. Thực ra ấy, hai cái đinh ở đây này, ngày xưa ấy nó là cái đinh để vít cái đèn. Đúng rồi. Thì khi mà mình gỡ ra ấy, thì nó sẽ có hai cái lỗ, thì nếu mà mình phải chít nó vào ấy thì mình thấy là cũng hơi bất tiện, cho nên là mình dùng hai cái vị trí đấy để mà mình treo, mình decor luôn. Mình sẽ sử dụng cái đinh thứ hai này để mà tận dụng nó làm cái giá để treo cho cái AirPods Max này luôn.
đeo phát chống ồn không nghe cái gì luôn. Bây giờ thì sẽ là một cái nhân vật chính đợt này, khi mà đổi sang bàn làm việc mới thì mình cũng đã update luôn chiếc máy tính mà mình để ở bàn đây. Ngày trước thì mình sẽ sử dụng cái iMac Core i9, thì bây giờ bọn mình sẽ update lên có thêm một thành viên mới là iMac M4 này. Cái này thì bọn mình thấy là nó có rất là nhiều màu sắc, tuy nhiên thì như mình có chia sẻ với mọi người là mình khá là thích những cái màu sắc của nó đơn giản tối giản thôi, thì mình đã chọn cái tông màu bạc silver. Màu silver iconic luôn. Cái máy này của vợ ấy sẽ nhanh hơn cái máy mà anh đang dùng là 20 lần. Cái Core i9 là cái mà mình vẫn đang xài bên phòng làm việc của mình, thì cái này ví dụ như là mọi người dựng video các thứ bằng Final Cut ấy, thì cái này nó nhanh gấp 20 lần luôn, phê cực kỳ luôn. Đây cho mẹ bóc siêu này, cho mẹ bóc siêu. Bố bóc đi. Thôi không, mẹ bóc đi, của mẹ mà. Wow. Cái này thì bọn mình chọn màu bạc. Đẹp quá, chưa mở đã thấy đẹp rồi. Đây để anh bê lên cho. Cái này thì là 24 inch, trông rất là gọn gàng nha, xinh và hợp lý ấy. Hợp lý quá. Lúc đầu thì mình hình dung là mình sợ nó sẽ hơi bị choáng nhiều cái chỗ diện tích của bàn làm việc, tuy nhiên là trời ơi đẹp quá. Bàn phím, đây là cái bàn phím của nó, siêu mỏng luôn, mình cầm lên nhẹ cực. Rất là nhẹ mọi người ạ, chỉ cảm giác như đang cầm một thanh sô cô la thôi. Một chú chuột cục nguồn. Cái bàn phím này siêu mỏng luôn đấy mọi người ạ. Mỏng và nhẹ tênh luôn. Rồi, có thêm quả máy này thì năng suất vlog của bọn mình kiểu gì cũng lên. Ôi nhưng mà nó rất hợp với cái đèn, cái bàn, rồi mọi thứ xung quanh luôn ấy. Ok đấy nhở. Cái này bây giờ việc đầu tiên là để mình dựng vlog thì anh sẽ đao phần mềm dựng cho em nhé. Lúc nãy mình còn nói với mọi người ấy là mình có một cái có một cái mặt bàn phụ ở dưới này, dưới cái mặt kính này. Thì đây, ví dụ như những cái lúc mà mình không sử dụng đến cái bàn phím này thì mình có thể cho cái bàn phím đấy ở dưới mặt bàn kính này, mà cái chỗ dưới này thì mình vẫn thoải mái mình thao tác được nha. Còn ở trên này thì khi mà mình cần kiểu như là viết lách hoặc là mình sử dụng những cái thiết bị khác thì mình sẽ có một cái mặt bàn trống trơn như thế này. Những cái lúc mà mình muốn sử dụng song song hai máy thì mình sẽ có một cái mặt bàn trống ở đây để mà mình dùng. Chung là khá tiện, tại vì là mình sẽ còn có cả iPad, rồi mình có cả điện thoại mà mình sẽ làm việc ở trên nhiều thiết bị thì mình có thể để ở đây như thế này. Tôi nói đến iPad, mẹ Loan có hẳn 2 cái iPad. Đó. Tại vì là phục vụ cho rất là nhiều mục đích công việc. Một cái 11 inch, một cái 13 inch. Và làm việc của mẹ rộng thật sự luôn. Của bố cũng rộng mà. Của bố hẹp hơn một xíu. Chiếc iPad nhỏ này thì mình sẽ sử dụng cho mục đích kiểu giải trí rồi là kiểu tập thể dục các thứ, thì mình sẽ sử dụng cái iPad này, hoặc là những cái lúc mà mình đi du lịch thì mình sẽ mang cái iPad này, thì nó cũng khá là nhỏ gọn tiện lợi. Cái này thì mình cũng phải dùng cách đây khoảng độ cỡ 2-3 năm gì đấy rồi. Còn cái này thì sẽ là một chiếc iPad với kích thước là 13 inch, đây là iPad Air M2. Cái này thì mình sẽ hay sử dụng để mà edit, cắt các thứ khi mà mình không muốn ngồi ở bàn làm việc mà mình muốn ngồi ở bàn ăn hay là phòng khách các thứ, hoặc là khi mà cần đi làm xa ấy thì mình mang cái này thì cũng khá là tiện. Nói chung là đây sẽ là những cái thiết bị rất là thiết yếu trong công việc của mình. Cái này cũng có bàn phím, mình thích cái bàn phím của cái iPad này. Cái này thì khi mà mình mang đi thì mình kiểu có thêm cái bàn phím, nói chung là nó cũng là một cái ốp mà có thêm bàn phím khá là tiện khi mà mình mang đi làm. Cái này thì hai vợ chồng mình sẽ sử dụng chung cái iPad 13 inch này luôn. Với mỗi máy thì sẽ có một cái công dụng riêng. Nói chung là càng ngày thì những cái thiết bị điện tử của mình đều phải nâng cấp lên và cũng càng phải có nhiều option hơn để dùng trong những cái tình huống phù hợp. Thì đây là tất cả những cái món đồ, những cái chiếc cần câu cơm của mình đấy mọi người ạ. Những cái lúc mà mình sẽ không sử dụng cái MacBook này thì mình sẽ để nó ở dưới đây đó, và khi cần dùng cái gì thì mình sẽ đưa những cái đấy lên mặt bàn, khá là tiện. Còn cái để nhiều đồ phết đấy. Mình sẽ để nó ở ngay cái vị trí này để có thể là song song sử dụng được hai máy. Mình vừa cài đặt xong cái màn hình nền là cái tháng 1 của năm 2025.
Bây giờ thì sẽ set up các cái ngăn kéo này nhé. Tại vì là mình cũng có mua vài cái món đồ dụng cụ để mà có thể set up trong những cái ngăn kéo này. Đây là cái thùng mà mình đã order trên Shopee. Thực ra là những cái món đồ mà để set up khu vực làm việc này thì mình đã order cách đây khoảng độ tầm tháng rưỡi gì đấy, từ tháng 12 cơ. Nhưng mà tại vì mãi thì cái bàn làm việc của mình nó mới xong và bọn mình thì cũng khá là bận ấy, đi suốt cái đợt vừa rồi, cho nên là bây giờ thì mình mới có thể mở các cái món đồ này ra được. Thực ra thì về cơ bản là cái bàn làm việc này của mình ấy thì nó cũng khá là hòm hòm rồi. Bây giờ thì mình sẽ decor lại sắp xếp lại những cái ngăn kéo này. Thì mình có mua mấy cái ngăn này. Đó là mấy cái ngăn chia ngăn đi mọi người. Nó sẽ giúp cho cái ngăn kéo của mình nó được tối ưu cái việc sử dụng hơn. Chơi trò lắp ráp ở đây. Cái này ấy, khi mà mua thì mọi người nhớ là đo cho nó thật kỹ nhá, chứ không về là rất là khó để mà mình khớp được với ngăn kéo của mình ấy. Mình sẽ giải quyết hết chỗ bút này vào trong những cái ngăn như thế thì mình nghĩ là nó sẽ tiện hơn. Đây là tấm thiếp mà Cam vẽ tặng sinh nhật mẹ. Ở trong này còn có lời chúc của Cam và thêm một bức tranh Giáng sinh nữa. Những cái này mình đều giữ lại hết. Còn mẹ luôn mạnh khỏe và xinh đẹp. Chúc mẹ Giáng sinh vui vẻ. Hello Chan. Muốn cho mọi người xem mấy cái món đồ mà hôm trước mình có đi Muji mình xem. Mình mua. Hôm trước mình có Muji mình mua thêm bút. Mình rất là thích viết bút của Muji. Có hai cái cây bút này là hai cái cây bút màu cam với cả màu xanh. Và mình mua thêm được hai cái cây bút chì xinh. Đây là những cái loại bút mà mình viết mua lại rất nhiều của Muji rồi, nó có khá là nhiều màu xinh, nhưng mà đây là những cái tông màu mà mình hay dùng nhiều nhất. Sổ để mà viết những cái checklist hàng ngày như thế này. Đó, mình có mua một cái kéo. Thực ra là cái kéo này mình đã có một cái rồi nhưng mà mình đã sang tên cho Cam, cho nên là mình mua một cái nữa cho mình. Đồ của Muji thì nó rất là hợp với cả cái style của mình ấy, nó kiểu minimal. Thôi rất là đẹp. Cái hộp này thì mình sẽ để bút những cái lúc nào mà mình đi đâu đấy ra ngoài, mình cho bút vào đây. Một cái khay này thì mình đang bỏ ra dùng rồi. Cái khay này là một cái khay inox mà bình thường thì mọi người chắc là sẽ có rất là nhiều mục đích sử dụng, nhưng mà mình thì mình sẽ để những cái món đồ kiểu ví dụ như là son dưỡng môi, AirPods, rồi là những cái ví dụ như trầm thiếc gì đấy mình sẽ để ở trên mặt bàn làm việc. Bật lửa để mà đốt trầm. Ở bên này thì sẽ là những cái món đồ mà mình hay dùng. Thế à, mình vừa đi đón con về. Bộ xếp mấy cái này mà mất thời gian ghê á. Đố mọi người biết cái này là cái gì. Cái này mình mua để mà vệ sinh điện thoại, vệ sinh iPad, vệ sinh, nói chung là vệ sinh các thể loại màn hình luôn. Mình chỉ cần xịt ra đây, xong rồi mình sẽ sử dụng đúng cái thân này để mà mình lau luôn, rất là tiện. Cái này thì mình cũng hay mang theo để mà mình bỏ túi mọi người. Khi nào mà hết thì mình chỉ cần việc thay cái nước ở bên trong thôi. Son dưỡng môi, kem bôi tay, một chiếc loa mini. Ở bên này mình sẽ có bút, các thể loại bút các màu luôn này. Ở đây thì mình sẽ có một gia tài các thể loại trầm hương với cả giấy đốt. Rất nhiều trầm hương, nến nữa, bật lửa để thắp nến này. Còn đến ngăn cuối này thì sẽ là cái dụng cụ để mình quay chụp. Cái này là cái tripod của mình. Bên này thì sẽ có các cái mic để mà thu âm, đèn để mình sẽ gắn vào điện thoại khi mà mình cần thêm nguồn sáng. Như vậy là ngày hôm nay thì mình đã hoàn thành xong cái công cuộc setup cái khu vực phòng làm việc này. Hy vọng là sang năm mới thì công việc cũng sẽ khởi sắc hơn. Chờ cái bàn này cho nên là cái vlog setup cái bộ máy tính cũng như khóc lọc việc mới để cho mẹ heo nó hơi lâu.
so với cả tổng thể căn nhà. Nhưng mà mình chợt nhận ra lúc mình quay mấy cái cảnh ấy, mình thấy mấy cái đèn đẹp quá và bọn mình vẫn chưa có vlog đèn để gửi tới mọi người. Thôi, trong năm tới chắc chắn là bọn mình sẽ trả nợ tất cả những cái vlog mà bọn mình đã hứa để cho mọi người đón xem ha. Còn mọi người thích cái điểm gì ở cái góc làm việc của mình thì mọi người hãy comment cho mình biết với nhá. Cảm ơn các cô chú đã xem hết vlog của mẹ cháu. Còn bây giờ thì chúng cháu phải bye bye để mẹ cháu còn đi nấu ăn cho cháu đây. Bye bye.